Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Không chỉ trong phim ảnh mới có những cảnh tượng loài động vật phát triển và chiếm đóng tại vùng đất sinh sống của con người, mà thực tế đã có nhiều dẫn chứng để chứng minh sự xâm lăng của loài vật. Binh đoàn của chúng có không đến hàng trăm, hàng triệu con, khiến bất cứ ai nhìn vào cũng phải rùng mình hoảng hốt. Sự phát triển và sự sinh sôi mạnh mẽ của chúng khiến nhiều nhà nghiên cứu phải đau đầu vì không tìm ra nguyên nhân, và chính quyền địa phương cũng phải cúi mặt vì không có cách giải quyết. Thậm chí ở nhiều nơi, vì sự xâm chiếm đáng sợ của các loài động vật mà con người phải tìm cách di cư sang nơi khác mà sinh sống. Liệu loài vật nào đang xưng hùng xưng bá? Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá về sự đáng sợ của 7 loài động vật đang chiếm lấy trái đất nhé. 7. Cua nhện. Đầu tiên trong danh sách ngày hôm nay chính là cua nhện. Đây là loài cua khổng lồ, thường chỉ được tìm thấy ở độ sâu 500 đến 600 mét dưới đáy biển. Chúng thường gây ấn tượng bởi những chiếc chân dài, đặc biệt chân và càng của loài cua nhện trưởng thành ở Nhật có thể dài hơn 2 mét. Năm 2016, một đàn cua nhện khổng lồ lên đến hơn hàng triệu con đã bất ngờ đổ bộ và phủ kín một vùng biển ở vịnh Port Phillip, thành phố Melbourne, nước Úc. Bạn có thể thấy những con cua chen lấn và bò lúc nhúc dưới đáy biển, chỉ cần nhìn thôi cũng đủ khiến ta phải rùng mình. Cua nhện là loài vật khá hung dữ, chúng tấn công ngay cả những con vật có kích thước lớn hơn, thậm chí là con người. Do đó khi chúng tụ tập thành đàn, chúng nghiễm nhiên trở thành bá chủ tại đó. Những con vật nhỏ vô tình bơi ngang qua đây dễ dàng trở thành miếng mồi ngon cho những con cua. Một người thợ lặn đã vô cùng hoảng hốt khi bắt gặp cảnh tượng những con cua đang giành nhau cấu xé một con bạch tuộc. Không ai biết chính xác lý do tại sao cua nhện di cư đến đây, hay tại sao loài vật quen sống đơn độc này lại tập trung một chỗ tạo thành đàn lớn, và ngay cả các nhà khoa học vẫn chưa lý giải được hành vi của loài cua này. 6. Chuột khổng lồ. Chuột lang Nam Mỹ được xem là loài gặm nhấm lớn nhất thế giới, có trọng lượng tối đa lên tới 100 kg. Loài vật này sống được cả ở môi trường trên cạn lẫn dưới nước. Thức ăn chủ yếu của chúng là các loại cỏ, vỏ cây ăn quả, cây và thực vật thủy sinh. Thay vì sống ở những vùng tự nhiên, loài chuột này đang là một rắc rối lớn cho những người dân ở Argentina vì sự xâm lấn của chúng. Người dân nơi đây dễ dàng bắt gặp hình ảnh những đàn chuột khổng lồ đang đi lang thang trên khắp nẻo đường trong thành phố, thậm chí còn nằm ì ra cả giữa đường đi. Đôi khi chúng còn gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông trên đường. Thêm vào đó, vì mỗi ngày những con chuột cần dung nạp một lượng thức ăn lớn, nên chúng thản nhiên gặm những bụi cỏ ven đường. Nhiều con còn tự ý xông vào nhà dân và chén sạch những bụi cây được chủ nhà chăm sóc, hay nhảy vào các hồ nước để ngâm mình mà không cần phải hỏi ý kiến của ai. Sự phát triển và tăng số lượng nhanh chóng của loài chuột này khiến người dân nơi đây càng thêm khủng hoảng vì không biết phải giải quyết thế nào. Lý do được các chuyên gia đưa ra là bởi vì môi trường sống của chúng bị mất, nên chúng đành phải sống chung cùng với con người. 5. Cua dừa. Trong một lần cắm trại trên đảo Giáng sinh tại Úc, gia đình Amy Lutic đã vô tình bắt gặp những vị khách không mời mà tới trong khi đang mở tiệc nướng. Khi soi đèn, họ phát hiện ra từ khi nào mà cả một đàn cua dừa đông đúc đã kéo đến bu xung quanh họ. Cảnh tượng này có thể khiến những người lần đầu chứng kiến cảm thấy hoảng sợ vì ngờ quái vật xâm chiếm trái đất, đặc biệt là khi đó trời rất tối. Sự việc xảy ra khiến tất cả mọi người đều hoang mang và kinh ngạc. Amy cho biết họ đã từng đến đây vài lần nhưng chưa bao giờ gặp phải tình cảnh như thế này. Nếu là bạn sẽ xử lý như thế nào trong trường hợp này? Để lại comment xuống dưới cho mọi người biết nhé. Được biết, cua dừa là loài cua không xương sống, lớn nhất sống trên mặt đất. Một cua dừa có thể nặng tới 4 kg, càng của nó có thể vươn dài tới 1 mét. Chúng được mệnh danh là cua cướp cạn, bởi lẽ chúng ăn có khả năng ăn tạm mọi thứ, cộng thêm khứu giác nhạy bén, chỉ cần nghe mùi thức ăn là sẽ kéo bầy đến lấy. Vì hiện nay cua dừa được xếp vào loại được bảo vệ tại Úc, nên người dân nơi đây không thể bắt chúng, dẫn đến việc số lượng của chúng ngày một tăng và làm bá chủ tại nhiều khu vực. 4. Chuột đồng. Nếu một ngày khi ngủ dậy, thấy một đàn chuột đang chạy lúc nhúc trong nhà, bạn sẽ cảm thấy thế nào? Comment chia sẻ cho mọi người biết nhé! Cuộc xâm lược của hàng triệu con chuột đang là một nỗi kinh hoàng cho tất cả người ở khu vực miền Đông nước Úc. Bạn có thể thấy hàng hà sa số những con chuột đang chạy náo loạn trên cả một diện rộng. Nhiều người dân đã phải chặn cửa để ngăn các con vật chạy lạc vào nhà. Người dân cho biết, việc đếm số chuột ngoài đường hiện nay như đếm số sao trên trời vậy. Sự càn quét của binh đoàn chuột đã gây ra nhiều ảnh hưởng nặng nề cho người dân, đặc biệt là những cánh đồng và máy móc tại nơi đây. Ước tính thiệt hại lên đến con số hàng triệu đô la. Suốt nhiều năm qua, đây là lần đầu tiên người Úc phải chứng kiến nhiều chuột đến như vậy. Được biết, một đôi chuột có thể sản sinh ra 500 con vào mỗi mùa sinh sản. Thêm vào đó, Úc lại sắp vào thời gian mùa đông, những con chuột đói ăn lúc này sẽ ồ ạt tràn vào những nơi trú ẩn an toàn. Đó chính là nơi ở của những con người. Nghĩ đến việc chuột chạy tán loạn trong nhà thôi cũng đủ nổi hết da gà, chứ đừng nói là chứng kiến.
Đến nay chính quyền của Úc vẫn đang đau đầu vì chưa tìm ra được một giải pháp hợp lý để tiêu diệt đàn chuột này. 3. Mèo. Bạn có thích những chú mèo dễ thương như thế này không? Nếu có thì điểm danh ngay xuống bên dưới nhé. Hẳn trước đây bạn đã từng xem qua các bộ phim hoạt hình về vùng đất của các loài mèo, nhưng mà không chỉ trong phim. Ngoài đời thật sự có những nơi được xem như là vương quốc của loài mèo đấy nhé. Tại đất nước Nhật Bản có rất nhiều hòn đảo được mệnh danh là đảo mèo. Bởi khi bạn đến đây sẽ thấy được số lượng mèo còn cao gấp hơn nhiều lần so với số người dân sống trên đảo. Ví dụ dân số tại một hòn đảo chỉ khoảng 10 người, nhưng lại có tới hơn 100 con mèo, gấp 10 lần luôn đấy. Ngày trước, số lượng đảo mèo rất ít, tuy nhiên hiện nay tại Nhật Bản đã có hơn 15 hòn đảo bị mèo thống trị. Mọi ngõ ngách mà bạn đặt chân đến đảo đều sẽ thấy mặt của cư dân 4 chân này. Những con mèo trên đảo luôn được người dân bản địa và khách tham quan chiều chuộng và cung phụng những món ăn tươi ngon, nên nhìn chú nào chú nấy đều khỏe mạnh và béo tốt. Đến nay, số lượng đảo mèo tại Nhật Bản vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Với sự bành trướng này, trong tương lai, có khi Nhật Bản sẽ trở thành đất nước của mèo luôn đấy. 2. Gà. Nếu Nhật Bản đã có những hòn đảo của riêng loài mèo, thì hòn đảo Key West tại Florida được mệnh danh là hòn đảo của gà. Nếu tản bộ quanh đảo, bạn có thể dễ dàng bắt gặp những con gà hoang tự do đi lại trên đường phố, như thể đâu cũng là lãnh địa của chúng. Bên cạnh đó, môi trường thiếu vắng những kẻ săn mồi lớn và luật cấm giết gà trên đất công đã tạo nên một điều kiện lý tưởng để lũ gà hoang sinh sôi nhanh chóng. Hiện tại, số lượng gà trên đảo đã lên đến hàng ngàn con và hiển nhiên trở thành một biểu tượng của hòn đảo. Nhiều cư dân địa phương và khách du lịch khá thích thú về điều này. Tuy nhiên, sự xâm chiếm này cũng làm phiền lòng phần đông số dân trên đảo. Họ cảm thấy khó chịu khi gà phóng uế bừa bãi khắp nơi, phá hỏng cảnh quan khi kiếm thức ăn và chúng quá ồn ào khi đánh thức con người từ quá sớm. Đúng là một cảm giác thật khó chịu khi vừa bước khỏi nhà đã đạp phải phân các bạn nhỉ. Thêm vào đó, bất kỳ ai cho gà ăn, chúng sẽ tụ tập trước nhà của họ hàng ngày, gây phiền phức cho những người hàng xóm xung quanh. Để kiểm soát số lượng gà hoang trên diện rộng, chính quyền địa phương từng thử nghiệm rất nhiều chiến lược nhưng đều thất bại và bỏ cuộc. 1. Rắn. Đảo Queimada Grande tại Brazil còn được coi là hòn đảo nguy hiểm bậc nhất thế giới vì sự xâm chiếm mạnh mẽ của loài rắn tại đây. Bạn sẽ phải rợn tóc gáy khi thấy hàng trăm con rắn nằm lổn nhổn trong bụi cây. Đặc biệt, đây là nơi sinh sống duy nhất của loài rắn hổ lục đầu vàng độc nhất trên trái đất. Những người bị rắn hổ lục đầu vàng cắn nếu không được chữa trị kịp thời có thể tử vong trong thời gian ngắn. Những cư dân này đông đúc tới mức cứ 1 mét vuông trên đảo thì có tới 5 con hổ lục đầu vàng. Ngoài rắn hổ lục đầu vàng, đảo rắn là nơi sinh sống của khoảng 400.000 con rắn khác. Tất cả đều được xếp loại độc hoặc cực độc. Thêm vào đó, loài rắn sống trên đảo chủ yếu là săn bắt chim di cư để ăn, cho nên nọc độc của chúng thường phát ra mạnh gấp 5 lần so với những con rắn khác. Hòn đảo này hiện không có một cư dân nào sinh sống trên đảo. Mặc dù từ năm 1900 đến 1920 đã có vài người đến sống trên đảo, nhưng sau đó lại bỏ đi hết vì lũ rắn. Vì sự hiện diện quá đông đúc của những loài động vật nguy hiểm chết người này, chính quyền và hải quân Brazil đã cấm không cho ai được tới đảo, dù hòn đảo có nhiều tiềm năng du lịch to lớn. Sự xâm chiếm của loài vật nào khiến bạn ấn tượng nhất? Hãy để lại bình luận bên dưới cho Thế giới hôm nay biết nhé! Nhớ like và theo dõi kênh để cập nhật thêm nhiều video thú vị khác. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video sau.